Ở lên đây xem ở cái thuyền nào đấy. Đẹp tuyệt vời.
về khe Tu Sản à? Khe Tu Sản à? Rộng mênh mông như dòng sông Nho Quế. Vẫy tay chào nào Hưng ơi. Vẫy tay chào đấy. Anh Hoàng ơi, quay lại đây. Chụp kiểu ảnh á. Đấy. Chân kia thẳng lên, chân ngoài rưỡi ra, chân sau to lên. Vâng, được rồi đấy, đúng rồi. To quá, to vừa thôi.